Cả nhà, hôm nay em sẽ mukbang móng heo kho tàu nha cả nhà, ăn với rau nha cả nhà. Cả nhà mà xem thấy giải trí thì đăng ký kênh ủng hộ em nha. Giờ em sẽ mukbang cả nhà. Uhm. Uhm. Cái móng heo này mình hầm mềm đó cả nhà, ngon.